Hello, xin chào các bạn và cảm ơn các bạn đã đến với chúng mình, Way to Weird Movie. Vào năm 2017, Guillermo del Toro, người làm ra những Pacific Rim hay Hellboy, đã ghi lại dấu ấn đỉnh cao trong sự nghiệp của mình với The Shape of Water. Câu chuyện tình yêu nhuốm màu cổ tích giữa những kẻ bị xã hội ruồng bỏ, một cô gái câm và một thủy quái vùng đầm lầy đen. Vị đạo diễn người Mexico đã sử dụng tài năng của mình để biến một câu chuyện tình yêu tưởng chừng đơn giản và quá đỗi phổ biến trên màn ảnh thành một tác phẩm đoạt đến 4 giải Oscar với phim truyện xuất sắc, đạo diễn xuất sắc, nhạc nền trong phim xuất sắc và đặc biệt là giải thiết kế sản xuất xuất sắc. Để đưa câu chuyện của chàng thủy quái và cô gái câm đến với khán giả trên khắp thế giới, đội ngũ sản xuất đã phải làm việc vô cùng cẩn lực và tỉ mỉ đến từng chi tiết. Vậy nên, hãy cùng chúng mình tìm hiểu quá trình chuẩn bị và sản xuất dáng hình của nước các bạn nhé! Đừng quên tiếp tục ủng hộ chúng mình bằng cách xem hết video ngày hôm nay, cũng như ấn nút chuông bên cạnh nút subscribe để nhận thông báo. Và không để các bạn phải chờ lâu hơn nữa, chúng ta hãy cùng bắt đầu video ngày hôm nay thôi! Nhắc đến khái niệm truyện cổ tích, chắc hẳn chúng ta đều nhớ đến thể loại truyện chủ yếu dành cho trẻ em. Thế nhưng The Shape of Water thật sự là một câu chuyện cổ tích đầy lãng mạn dành cho người lớn. Bối cảnh chính của bộ phim diễn ra tại một trung tâm nghiên cứu bí mật của chính phủ Mỹ vào năm 1962, thời điểm mà chiến tranh lạnh vẫn đang diễn ra vô cùng căng thẳng với sự ganh đua đầy khốc liệt giữa hai cường quốc Mỹ và Liên Xô. Nhưng giữa thế giới hối hả và luôn không ngừng chuyển động ấy, vẫn có những con người chẳng mang thế sự mà sống trong thế giới mộng mơ của riêng mình, như cô gái câm Elisa do Sally Hawkins thủ vai. Một ngày của cô trôi qua yên bình với công việc lao công ca đêm tại khu nghiên cứu và những người bạn để cô chia sẻ và lắng nghe tâm tư của họ. Rồi một ngày, cuộc sống yên bình ấy của Elisa bị thay đổi khi viên đại tá Richard, đóng bởi diễn viên Michael Shannon, đưa một sinh vật lưỡng cư nửa người nửa cá đến từ rừng Amazon tới trung tâm để nghiên cứu. Richard gây sức ép lên các nhà khoa học, đứng đầu là tiến sĩ Hofstadter, đóng bởi Michael Stuhlbarg, để khai thác tất cả những gì có thể từ thủy quái bằng mọi cách. Từ sự tò mò ban đầu, thứ tình cảm dần chuyển biến thành thương mến. Những tương tác lén lút vào giờ nghỉ trưa, những điệu nhảy nhẹ nhàng của Elisa trong lúc dọn dẹp, hay những câu chuyện họ nói với nhau bằng ánh mắt, tất cả tạo ra một câu chuyện người đẹp và quái vật phiên bản thế kỷ 20 đầy ma mị với những gắn kết khó có thể diễn tả qua từ ngữ. Đối với Guillermo del Toro, ý tưởng về một bộ phim vừa là một câu chuyện tình yêu bất chấp mọi cản trở, vừa là một câu chuyện ngụ ngôn giúp vạch trần bộ mặt thật của giấc mơ Mỹ, không phải một thứ gì đó đột ngột được lóe lên trong khoảnh khắc, mà nó đã được đạo diễn ấp ủ suốt cả cuộc đời. Toro đã có những chia sẻ về khởi nguồn của chủ đề bộ phim. Thực ra thì tôi đã suy nghĩ về câu chuyện tình yêu này từ khi tôi mới 6 tuổi. Guillermo del Toro cho hay, cho đến năm 2011 thì trong khi đang ăn sáng với Daniel Krause, người đồng sáng tác Troll Hunters với tôi có hỏi anh ấy về câu chuyện mà anh ấy đang triển khai và anh ấy nói với tôi rằng tôi có một ý tưởng như thế này. Tôi chưa viết hoàn chỉnh nó ra, thế nhưng đó sẽ là câu chuyện về một người lao công làm việc cho một cơ sở tuyệt mật của chính phủ và làm bạn với một người lưỡng cư, sau đó thì đưa anh ta về nhà. Vào thời điểm đó tôi biết rằng mọi thứ sẽ phù hợp về cả mặt chính trị và chủ đề, bởi vì tôi không đi trực tiếp mà qua cửa phụ để vào câu chuyện. Tôi đã mua lại ý tưởng từ anh ấy và bắt đầu viết kịch bản vào năm 2012. Bên cạnh đó, để tăng thêm sự tương phản cho chuyện tình này, bối cảnh của bộ phim cũng được đặt tại một khoảng thời gian khá đen tối trong lịch sử loài người, giống như hầu hết các bộ phim trước của Toro. Giải thích cho lý do tại sao lại lựa chọn đặt là The Shape of Water vào thời kỳ chiến tranh lạnh, ông trả lời, tôi cho rằng những bộ phim xảy ra ở bất cứ đâu hay bất cứ khi nào đều không quan trọng. Với tư cách là một người kể chuyện, bạn cần phải chọn địa điểm và thời gian diễn ra chúng một cách rất cẩn thận và rất cụ thể. Và tất nhiên, những năm 62 đối với tôi là cuộc chiến tranh lạnh và cuộc chạy đua vào không gian. Thế nhưng đó cũng là một thời kỳ cổ tích cuối cùng ở Mỹ, thời kỳ mà nước Mỹ tự mơ ước trở thành cái mà chúng ta hình dung là nước Mỹ hiện đại. Những bộ phim của del Toro thường cố gắng kết hợp giữa thực tại và thần thoại, đồng thời theo một cách đầy tính nhân văn sâu sắc và dễ hiểu. Tôi nghĩ rằng chiến tranh lạnh là bối cảnh hoàn hảo để mang đến một sinh vật từ quá khứ xa xưa và một câu chuyện tình yêu trong thời kỳ giao tiếp khó khăn. Ngoài ra, bộ phim là về những vấn đề của chúng ta ngày nay và về việc coi thường người khác, sợ hãi hoặc ghét bỏ người khác. Và đó là một góc nhìn có tính hủy hoại hơn nhiều so với việc học cách yêu và hiểu.
Và như chúng ta được thấy trong dáng hình của nước, bối cảnh bộ phim đã làm rất tốt vai trò đặt nền tảng cũng như thúc đẩy mạch phim phát triển. Khoảng thời gian mà giao tiếp là vô cùng khó khăn đã khiến cho câu chuyện tình yêu của một nữ chính không thể nói và một người lưỡng cư cũng không có khả năng giao tiếp trở nên đẹp và chạm tới trái tim người xem một cách sâu sắc và truyền cảm nhất. Cách họ giao tiếp bằng ngôn ngữ ký hiệu, bằng ánh mắt, bằng những cái chạm tay hay bằng những điệu nhảy nhẹ nhàng của Elisa trước thủy quái khiến những khán giả xem phim như đang được sống cùng cảm xúc của họ. Chắc chắn rồi, khi cả hai nhân vật chính đều không thể nói chuyện thì giao tiếp là một chủ đề vô cùng quan trọng trong bộ phim. Nói về vấn đề này, Del Toro trả lời rằng: đầu tiên thì tôi nghĩ rằng từ ngữ có thể dối trá, thế nhưng vẻ bề ngoài thì không. Tôi muốn có những nhân vật có thể truyền đạt cho khán giả cảm xúc và tình yêu của họ thông qua ngoại hình, xúc giác, ngôn ngữ cơ thể và bản chất. Bởi vì để nói về tình yêu thì thực chất là không thể. Bạn có thể hát về tình yêu, thế nhưng bạn không thể nói về nó. Một trong những yếu tố làm nên thành công của The Shape of Water là bộ đôi diễn viên chính Sally Hawkins và Dow Jones. Bản thân sự xuất hiện của Dow Jones trong vai thủy quái hẳn đã khiến nhiều khán giả lập tức liên tưởng đến Abe Sapiens, nhân vật nửa người nửa cá xuất hiện trong các phần phim Hellboy cũng được đạo diễn bởi Guillermo del Toro. Sự trùng hợp này hẳn sẽ làm dấy lên nhiều sự so sánh cũng như thắc mắc về việc tuyển chọn diễn viên. Thế nhưng đối với vị đạo diễn, lựa chọn Jones vào vai diễn này lại là một quyết định khá dễ dàng. Dodd là một diễn viên thực sự xuất sắc, nếu tôi không nghĩ thế thì tôi hẳn là đã không để anh ấy tham gia vào The Shape of Water. Một bộ phim yêu cầu anh ấy phải có một dấu ấn của riêng mình cùng với một diễn viên như Sally Hawkins hoặc một diễn viên như Michael Shannon hay Michael Stuhlbarg. Anh ấy thật tuyệt vời, Del Toro chia sẻ. Không chỉ vậy, lựa chọn nữ chính cho bộ phim của vị đạo diễn cũng khiến nhiều khán giả phải đặt câu hỏi. Đi ngược lại với những câu chuyện tình yêu giữa người và quái thú, thường có nhân vật nữ xinh đẹp như nàng Belle trong Người đẹp và quái thú hay cô nàng Liz trong Hellboy, Sally Hawkins không được quá đề cao về vẻ bề ngoài. Tuy nhiên, Del Toro có lý do chính đáng khi tuyển cô vào vai nữ chính. Chúng ta có rất nhiều quan niệm sai lầm rằng một diễn viên giỏi là một diễn viên truyền tải những câu thoại tuyệt vời. Thế nhưng trên thực tế, một diễn viên giỏi là một diễn viên biết lắng nghe các diễn viên khác và có mặt, quan sát, hỗ trợ các diễn viên khác. Sally có tài năng đó. Ông giải thích. Quá trình tạo ra dáng hình của nước là một khoảng thời gian dài và tốn nhiều công sức, đặc biệt khi tham vọng của Guillermo del Toro là tạo ra một sinh vật lưỡng cư giống như bức tượng David của Michelangelo. Vậy nên, Legacy Effects đã dành đến 3 năm để đưa bản phác thảo trong cuốn sổ tay của vị đạo diễn ra ngoài đời thực bằng cao su xốp mà Dow Jones có thể mặc khi quay phim. Vào năm 2014, các nhà tạo mẫu Dave Grasso và David Mang đã đến bảo tàng trưng bày quái vật của Del Toro để tham khảo bản vẽ của vị đạo diễn. Lúc này thủy quái trong bản vẽ của ông có dáng vẻ khá giống sinh vật đến từ vùng đầm lầy đen. Sau đó, Grasso và Mang đã bắt đầu dựng các bức tượng cao khoảng 60 cm để làm mô hình cho sản phẩm cuối cùng. Vì Del Toro muốn khán giả phải tin rằng Elisa có thể yêu thủy quái, vậy nên ông liên tục yêu cầu hai nhà tạo mẫu khiến hình tượng thủy quái trở nên đẹp trai hơn. Đến cuối cùng, Mang cho ra một bức tượng có dáng gầy và nhiều vảy hơn, còn bức của Grasso thì lớn và mượt mà hơn. Sau đó họ gửi các mô hình đến cho bên chịu trách nhiệm xây dựng bộ trang phục, Legacy Effects. Công đoạn tiếp theo là biến những mô hình nhỏ thành một bộ đồ cỡ lớn. Bằng công nghệ quét 3D, Glenn Hans đã lựa chọn những chi tiết tốt nhất từ các mô hình rồi đắp wax lên khuôn sợi thủy tinh của Dow Jones để tạo ra một người cá có kích thước thật từ đất sét, sau đó chuyển thành khuôn epoxy và cuối cùng là làm thành một bộ đồ cao su bọt được trang bị đầy đủ các vây nhựa, mang thở và một trung tâm điều khiển từ xa chống nước để có thể điều khiển từ xa khi Jones diễn. Trong khi Hans chuẩn bị dàn diễn viên, Mike Hill, đội trưởng đội sản xuất của Legacy, đã dành 3 ngày liên tục làm việc với Del Toro tại nhà của ông để phác thảo và điêu khắc một khuôn mặt đủ đẹp trai để Elisa yêu thích. Không có chi tiết nào là quá nhỏ, mắt to, miệng méo mó, mang được đặt vừa phải để chúng trông giống như tai. Và họ đã sửa đủ kiểu mũi cho đến khi tìm được kiểu dáng hoàn hảo. Trong 4 tháng sau đó, Hill và Hans bắt đầu làm từng chi tiết, từ bàn tay, bàn chân đến phần khóa kéo ở bụng, phần vây và cuối cùng là hoàn thành các chi tiết trên khuôn mặt. Nhưng Del Toro đến để góp ý sửa thì ông lại đưa ra một yêu cầu có vẻ quá mức cần thiết, đó là làm phần mông của thủy quái đẹp hơn. Tất nhiên Del Toro có lý do cho việc này, ông cũng nhấn mạnh rằng ông không muốn hình tượng này trở thành một thứ thú tính lập dị hay đồi trụy,
mà phải vừa đẹp trai lại vừa đáng ghét dựa trên góc độ của người nhìn. Phải làm sao để đối với đại tá Strickland thì anh ta là một thứ ghê tởm nhưng lại truyền cảm hứng cho những người khác. Tất nhiên khi làm hậu kỳ đã phải có một bên thứ ba giúp hóa trang thêm cho bộ đồ bằng đồ họa. Thế nhưng không thể phủ nhận sự nỗ lực của cả đội thiết kế và nam diễn viên Dow Jones đã khiến thủy quái trở nên chân thực và sống động đến vô cùng. Các cảnh quay chính của The Shape of Water được bắt đầu vào ngày 15 tháng 8 năm 2016 và kết thúc vào ngày 6 tháng 11 năm 2016 với nhiều câu chuyện bên lề thú vị. Như đã nói ở trên, quá trình thiết kế bộ đồ thủy quái kéo dài đến 3 năm. Vậy thì bạn có biết điều gì cũng kéo dài khoảng 3 giờ đồng hồ hay không? Đó chính là khoảng thời gian mà Dow Jones cần để mặc bộ đồ đó. Mỗi ngày Dow Jones cần phải đến rất sớm và anh dành 3 tiếng để đội hóa trang giúp anh mặc bộ đồ và chuẩn bị cho buổi quay. Và sau mỗi cảnh quay thì lại phải có người chạy đến ôm anh vì anh ngâm nước lâu mà bộ đồ lại không giúp giữ nhiệt. Trên set quay, sự ám ảnh của Del Toro với những chi tiết liên quan đến phần mông của thủy quái đã phát huy tác dụng của chúng. Khi mỗi lần Jones bước qua Octavia Spencer và đóng vai bạn của Elisa ở phòng thí nghiệm, cô lại phải cảm thán trước bộ đồ đẹp như tạc tượng của anh. Trước khi thực hiện bộ phim, Guillermo del Toro đã được duyệt chi ngân sách 20 triệu đô để làm phim màu hoặc 17 triệu đô để làm phim đen trắng. Và việc quyết định làm phim theo hình thức nào đã khiến ông đắn đo rất lâu, vì một mặt ông nghĩ rằng đen trắng thì sẽ rất là hấp dẫn, thế nhưng mặt khác nó sẽ có vẻ hậu hiện đại, giống như ông đang phản chiếu câu chuyện hơn là đắm chìm trong nó. Vậy nên ông quyết định quay phim màu. Như chúng ta đã biết, Guillermo del Toro lúc nào cũng chỉ muốn lựa một mình nữ diễn viên Sally Hawkins để vào vai Elisa. Thế nhưng dù đã bắt đầu đi vào tạo hình trang phục cho thủy quái từ năm 2011, thì phải đến tận năm 2014, trong một buổi tiệc chúc mừng của Golden Globes, del Toro mới trình bày chủ đề bộ phim với nữ diễn viên. Khi đó ông đã say rồi, và việc nói về chuyện tình yêu của nàng câm với thủy quái cũng không khiến ông trông tỉnh táo hơn là mấy. Và đó cũng là những điều thú vị mà chúng mình đã tìm hiểu được xoay quanh công cuộc phát triển và làm nên The Shape of Water. Dấu mốc đỉnh cao sự nghiệp không chỉ của vị đạo diễn tài năng Guillermo del Toro mà là của cả cặp đôi diễn viên chính Sally Hawkins và Dow Jones. Hãy cho chúng mình biết cảm nghĩ của các bạn hay một câu chuyện hậu trường thú vị mà các bạn biết về bộ phim ở phần bình luận phía dưới các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại. Way Too Weird out.